Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình tiếp tục chia sẻ một món chay ngon, dễ làm và rất là đơn giản, từ ruột heo chay hay còn gọi là mì căng quý vị. Món này có tên là ruột heo xào giá và bông điên điển nha quý vị. Một món chay rất là thơm ngon hấp dẫn. Các bạn có thể sử dụng để đãi tiệc trong gia đình hoặc là làm cho một món ngon mỗi ngày để chúng ta có thể thưởng thức, thay đổi khẩu vị nha quý vị. Món này cũng rất là bổ dưỡng luôn, với cái hương vị giòn giòn dai dai của mì căng kết hợp với giá và bông điên điển sẽ tạo nên một cái món ăn vô cùng là hấp dẫn nha quý vị. Nè quý vị xem nè, một cái món có vừa ngon và vừa đẹp nữa. Cái màu sắc nó rất là hấp dẫn nè, màu đỏ đỏ vàng vàng kết hợp với màu trắng của giá và màu vàng của bông điên điển, rất là đặc trưng của miền Tây. Giờ chúng ta sẽ thưởng thức thử nha quý vị. Cái món này thì chúng ta sẽ ăn kèm với nước mắm chay chua ngọt rất là hấp dẫn. Đây, nhìn rất là hấp dẫn ha quý vị. Mời quý vị vào bếp cùng thực hiện của mình nha. Rồi, chào quý vị đã trở lại với món ngon tại nhà. Thì trước tiên mình sẽ giới thiệu về cái thành phần nguyên liệu cho quý vị. Nguyên liệu thì quý vị chuẩn bị cho mình đó là 3 cây mì căng hay gọi là 3 khúc ruột heo chay, làm từ bột đó quý vị. Bên cạnh đó quý vị cũng chuẩn bị cho mình là tỏi và ớt. Rồi quý vị cũng chuẩn bị cho mình khoảng 150g giá và bông điên điển. Hai cái phần này mình trộn chung vô luôn quý vị. Rồi bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình một số cái gia vị như là đường, nước mắm chay nhà làm luôn, rất là ngon và hấp dẫn nha quý vị. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là hạt nêm chay từ nấm và bột ngọt. Nếu quý vị nào mà ăn thuần chay á thì quý vị thay thế cái phần hành lá của mình bằng hành bao rô cũng như tỏi, thì chúng ta không xài luôn cũng được. Rồi bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ vào để chúng ta thực hiện nha quý vị. Quý vị xem nè, hôm nay mình mua được một mớ giá với bông điên điển. Bông điên điển là khoảng 50g là rất là nhiều rồi quý vị, nên mình sẽ lấy một nắm này đó mình trộn chung với cái phần giá của mình mua, và mình xài hành cũng hơi nhiều chút xíu quý vị, khoảng 2-3 tép hành đi. Nếu quý vị nào ăn thuần chay thì chúng ta sẽ sử dụng hành bao rô. Rồi về cái phần mì căng thì quý vị mua chúng ta lựa những mì căng mới á, nó sẽ ngon hơn. Nếu mà nó bị nhớt á, quý vị bỏ đi nha, đừng ăn sẽ rất là nguy hiểm. Nói chung là không có tốt cho sức khỏe của mình. Rồi 3 cây mì căng bữa nay cũng rất là ngon nha quý vị. Mình làm 3 cây là đủ khoảng một dĩa cho gia đình mình ăn rồi đó. Tỏi ớt thì cũng vậy luôn. Thôi bây giờ mình sẽ cắt mì căng ra nha. Mì căng thì quý vị sơ chế luôn cũng được. Đó, chúng ta mua về thì chúng ta sẽ cắt ra, chúng ta để nguyên cây một lát chúng ta xử lý cũng được, nhưng mà để cho nó ngon á thì mình sẽ cắt ra. Tại vì khi mà cắt ra nè, lúc mà mình xử lý á, mình nêm nếm rồi quý vị, nó sẽ thấm đều hơn trong cái phần mì căng. Tại vì quý vị chịu khó chúng ta sẽ cắt ra thành những miếng nhỏ này nè, nhìn rất là ngon và hấp dẫn, và lúc mà nêm gia vị á, nó thấm nó cũng đều hơn nữa quý vị. Rồi sau khi mà cắt mì căng xong thì chúng ta cũng băm cái phần tỏi với ớt luôn. Cái phần tỏi này nếu quý vị nào mà ăn thuần chay thì chúng ta khỏi để tỏi vô nha. Mình thì ăn chay bình thường, ăn chay để thanh lọc cơ thể nên mình sử dụng tỏi và hành lá. Chúng ta cũng băm nhuyễn cái phần này ra luôn. Cái phần tỏi nè, quý vị cũng băm thiệt nhuyễn ra giúp mình. Rồi xong khi phần tỏi thì ớt cũng vậy luôn nha quý vị. Ớt chuyến này chúng ta cũng phải băm thiệt nhuyễn ra luôn. Mình xài một trái thôi. Nếu quý vị nào thích ăn cay nhiều hơn á thì chúng ta sẽ cho cái phần ớt này nhiều lên chút xíu đó, nhưng mà mình nghĩ khoảng một trái thì là vừa. Nếu thích nữa thì chúng ta cho vài trái ớt hiểm vào nữa thì cái phần chúng ta sẽ cay hơn.
Về hành lá thì chúng ta cũng sắc ra luôn, nhưng mà chúng ta phân làm hai. Cái gốc hành á thì mình để một bên đi, mình cắt cái hành lá này, cắt khúc dài theo cái gì. Xào thì mình để cái khúc dài dài thôi, còn cái gốc hành lá thì mình băm nhỏ để một chút xíu mình khử. Đó, đập dập nha, cái này là mình phải đập dập xong rồi mình mới băm cho nó nhuyễn ra vậy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt một cái chảo lên, đợi cái chảo dầu mình nó nóng á, cái chảo mình nó nóng rồi chúng ta sẽ cho dầu vào. Đó, dầu thì cũng hơi nhiều xíu vậy. Đó, vừa thôi chứ không nhiều lắm, vừa cái chảo thôi. Đó thì chúng ta sẽ cho cái phần mì căng vào, chúng ta thử coi, để vào nghe nó xèo xèo là được đó quý vị. Đó, giờ chúng ta sẽ cho hết cái phần mì căng mình vào. Mì căng thì bữa nay mình xài khoảng 3 cọng là khoảng 1 dĩa đó quý vị. Cái này mình làm khoảng 1 dĩa nha. Nếu quý vị nào gia đình đông á thì chúng ta có thể gia giảm cái lượng mì căng theo, chẳng hạn như làm 6 cây thì chúng ta sẽ tăng cái phần gia vị lên gấp đôi. Đó, chúng ta cứ vậy mà chúng ta tiếp tục chúng ta xào, và đặc biệt là nêm nếm. Đó, sau khi mà quý vị chiên hơi nè chút xíu là khoảng 5 phút á. Đó, chúng ta chiên với lửa trung bình thôi. Đó, bây giờ mì căng của mình nó vàng hết rồi nè, nó vàng hơi hơi gì nè quý vị. Đó, nhưng mà để nó ngon hơn thì chúng ta sẽ chiên cho nó vàng luôn nha. Nó vàng, tuy mà ở ngoài á, nó vàng nhưng ở trong nó phải mềm. Đó thì chúng ta sẽ đạt. Đó, chúng ta chiên nè quý vị xem nè, bây giờ nó đã vàng hết rồi nè. Nó vàng như vậy là được nè. Nó vàng mà cái da nó ngoài nó hơi giòn giòn chút xíu đó quý vị. Đó, vậy chúng ta sẽ gấp nó ra dĩa nha, rất là hấp dẫn nha. Chúng ta chiên như vậy nè là đụng vô cái miếng mì căng á, là nó giòn khấu luôn quý vị. Cái da nó đó rất là giòn. Đó, những miếng mì căng gì nó nhỏ nhỏ lên nè. Đó, chúng ta cắn nhẹ cái là nó giòn giòn mà nó dai dai, rất là hấp dẫn. Rồi xong. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bỏ bớt cái phần dầu ra nha quý vị. Đó, cho nó bớt ra cái chén, chừa lại một ít thôi, khoảng 3-4 muỗng thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đợi nó, cái phần dầu này nó nóng lại nha. Hồi nãy chúng ta tắt bếp á, vậy đợi nóng lại. Rồi sau đó chúng ta sẽ cho cái phần gốc hành vào. Đó, chúng ta sẽ cho cái phần gốc hành vào nha quý vị. Đó, thì chúng ta sẽ cho lửa lớn lên và chúng ta phi cho nó vàng lên nha. Đó quý vị xem, nó vàng lên là được. Đó, rất là thơm rồi nè quý vị, rất là mau. Khi cho lửa lớn rất là mau. Quý vị khi mà thấy nó vàng như vậy chúng ta sẽ tắt bếp đi, nhưng mà cái chảo mình á nó vẫn còn giữ cái độ nóng đó quý vị. Đó, nó vẫn còn sôi nhẹ nhẹ gì nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành để chuẩn bị, chúng ta nêm nếm gia vị. Đó, chúng ta phải để cho tắt cái bếp cái nó nguội chút xíu đi. Chúng ta sẽ cho cái phần nước mắm vào, nếu không thôi là nó văng lắm quý vị. Chúng ta sẽ cho 2 muỗng nước mắm nha. Đó, để tránh nó văng, ý là tắt bếp còn nó còn văng vậy đó quý vị. Đó, rồi tiếp theo là nước. Mình ở đây mình sẽ cho khoảng 4 muỗng nước nha quý vị. Nước này là nước lạnh để nguội. Đó, ta cho vào 4 muỗng nước. Rồi chúng ta sẽ đảo đều. Đó, bây giờ chúng ta bắt lửa lên nhỏ thôi. Đó, rất là nóng nha, rất là nóng. Rồi cái chảo nó còn nóng đó quý vị, nên để vào nó văng lên rất là dữ. Chúng ta lưu ý chúng ta tắt bếp hoặc là hạ lửa thiệt nhỏ, rồi chúng ta hãy cho cái phần gia vị này vào. Rồi sau khi mà cho nước mắm nước rồi chúng ta sẽ cho hạt nêm. Đó, khoảng nửa muỗng hạt nêm và 1/4 cái bột ngọt có gì. Nửa muỗng hạt nêm và 1/4 muỗng bột ngọt. Rồi giờ chúng ta cũng đảo đều luôn, lấy đũa đảo đều cho nó tan cái phần này ra, tan phần hạt nêm với cái bột ngọt ra nha quý vị. Giờ nó sôi, nó bốc cái mùi lên rất là thơm rồi quý vị. Rồi tiếp theo là chúng ta cho khoảng muỗng đường vào nữa nha quý vị. Đó, thêm một muỗng nữa là 2 muỗng. 2 muỗng đường tương ứng với 2 muỗng nước mắm nha quý vị. Rất là thơm. Rồi sau khi mà chúng ta được cái hỗn hợp này, chúng ta nêm nếm lại thử coi nó làm sao, rồi chúng ta bỏ cái phần ruột heo này vào nha quý vị. Mình thì nêm thường như vậy là đã vừa cái khẩu vị của gia đình mình. Thì các bạn nhớ nêm lại một chút xíu coi nó có đủ độ mặn ngọt không.
Nếu mà chưa đủ mặn thì chúng ta cho thêm một xíu nước mắm. Nếu mà các bạn thích ăn ngọt ngọt cho thêm một xíu đường nha. Đó, cho vừa cái khẩu vị gia đình mình làm tại nhà thì mình nêm nếm cho vừa khẩu vị gia đình mình. Đó, rồi bây giờ các bạn cho ruột heo vào thì các bạn nhớ đảo đều nha. Đó, cho nó thấm cái phần gia vị vào, rồi sau đó chúng ta sẽ cho cái phần giá vào, giá với bông điên điển vào. Cho phần giá với bông điên điển vào á, để mà giá với bông điên điển mình nó không bị gục đó quý vị. Chúng ta xào nhanh thôi, chúng ta để lửa nhỏ xuống. Lúc này chúng ta cho lửa nhỏ xuống và chúng ta xào qua xào lại khoảng 30 giây là được rồi quý vị. Rất là nhanh, để cái giá với cái phần bông điển mình nó không bị héo rụt hết. Tại vì khi mà chúng ta tắt bếp thì cái chảo vẫn còn nóng, thì chúng ta xào chút xíu là bông điên điển và giá chúng ta nó vừa héo lại là chúng ta ăn đã ngon rồi. Nếu mà nó chín hết, nó rụt rã hết thì chúng ta ăn sẽ không có ngon đâu quý vị. Bây giờ quý vị xem thử, nêm lại thử coi nó vừa ăn chưa. Đó, tại thì cái phần nước sốt nó là vừa ăn rồi. Cho vá và giá vào á, giá với bông điển vào cũng rất là ít nên cái khẩu vị nó cũng vừa thôi quý vị. Rồi mà cái này chúng ta ăn á là chúng ta còn chấm chung với cái phần nước mắm chua ngọt chai nữa, nên chúng ta làm nó hơi nhạt nhạt chút xíu, chúng ta chấm thêm cái phần nước kia nữa. Cái nước chấm của mình á là vừa đó quý vị. Đó, bây giờ chúng ta đã cơ bản là chúng ta đã hoàn thành xong cái món này rồi. Thì cuối cùng là các bạn cho hành vào. Đó, chúng ta cho hành lá vào. Đó, lúc mà chúng ta tắt bếp và chúng ta cho hành lá vào cũng được nha quý vị. Đó, chúng ta bây giờ chúng ta xào nhẹ cho hành nó hơi héo nhẹ thôi, ăn cho nó ngon. Đó, nó còn hơi sống chúng ta ăn nó sẽ ngon hơn. Nếu quý vị là ăn thuần chay thì chúng ta không cần để hành lá nha quý vị. Chúng ta bỏ phần hành lá, chúng ta chỉ cần để giá và bông điên điển là ăn cũng rất là ngon. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho ra dĩa. Rất là hấp dẫn nha quý vị. Chúng ta chỉ cần là một dĩa nhỏ, một dĩa nhỏ nhỏ đây nè, đủ nhà khoảng 2-3 người ăn là được đó quý vị. Món này bữa nay mình làm ít thôi, chủ yếu là bữa nay mình làm mì căng nhiều. Giá với bông điên điển là tại vì trong nhà còn khoảng một xíu vậy đó quý vị, nên mình tranh thủ mình làm luôn. Chứ mình cái món này mình không có chuẩn bị trước, quý vị cũng thông cảm. Tại vì bởi vì còn nhiêu thì mình xử lý nhiêu. Đó, tận dụng trong nhà còn những cái món gì đó thì mình kết hợp mình làm cho nó một món ăn nó hấp dẫn thôi. Rồi bây giờ sau khi mà đem ra dĩa xong rồi, để tăng cái phần hương vị lên thì chúng ta sẽ cho thêm một xíu tiêu. Đây là tiêu xay quý vị. Tiêu để lên thì cái phần món xào của mình nó sẽ thơm và ngon hơn. Đó, nếu quý vị nào mà thích ăn cay á, thì chúng ta cho tiêu nhiều xíu, còn không thích ăn cay thì cho ít xíu. Rồi bây giờ mình sẽ cho thêm vài lát ớt vô nha quý vị. Thứ nhất là cho đẹp mắt, thứ hai là quý vị nào ăn cay á, chúng ta kẹp một miếng mì căng nè, miếng ruột heo nè, với miếng giá rồi chúng ta kẹp với miếng ớt, chúng ta ăn vô nó vừa cay cay vừa nó ngon lắm quý vị. Rồi bây giờ thì mình sẽ chia sẻ luôn cái cách pha nước chấm của mình. Đó, mình sẽ có khoảng 2 muỗng nước mắm, thì mình cho 1 muỗng đường nha quý vị. Rồi tiếp theo á là mình sẽ cho thêm cái phần bột ngọt nha. Đó, cho xíu bột ngọt. Bột ngọt thì mình không nên ăn nhiều sẽ không tốt cho sức khỏe. Và cái phần tỏi ớt thì mình cũng cho vào luôn. Cho vào chúng ta đảo đều. Tỏi ớt mới nãy á thì mình bằm lúc trước á, mình bằm nhuyễn thì mình để vô cái phần tỏi nè với ớt nè, nhìn nó sẽ hấp dẫn. Thì nước mắm này thì nước mắm của nhà làm từ thơm đó quý vị, thơm khóm á. Rồi bây giờ mình cũng cho xíu nước vô nè quý vị. Rồi bây giờ để có cái độ chua chua nhẹ thì mình sẽ cho vào một nửa trái hạnh. Chua chua ngọt ngọt hả quý vị, mặn mặn chua chua ngọt ngọt, mà cái này quý vị pha cho nó hơi nhạt nhạt chút xíu cũng được. Đó, tại vì cái kia nãy mình pha cũng ăn cũng vừa rồi. Đó, rất hấp dẫn, cái này chan cơm ăn cũng ngon nữa.
Rồi như vậy cơ bản là chúng ta đã hoàn thành xong cái món ruột heo chay xào giá và bông điên điển kết hợp với xíu ớt đó quý vị. Đó, quý vị xem nè, nhìn rất là hấp dẫn. Ruột heo dai dai giòn giòn kết hợp với giá bông điên điển đầy bổ dưỡng. Đây là một trong những cái món ăn chay rất là đơn giản và hấp dẫn mà chúng ta có thể thưởng thức rất là ngon. Giờ chúng ta sẽ thử miếng nha quý vị. Wow, rất là hấp dẫn nha quý vị. Cái miếng ruột heo của mình nè, nó vàng mà nó ngon, nó thấm đầy đủ gia vị luôn, rất là hấp dẫn. Thì cảm ơn tất cả quý vị các bạn đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Nếu bạn thích thì nhớ ấn đăng ký kênh của mình nha, để những video mình lên á quý vị có thể là người xem đầu tiên. Thì cảm ơn tất cả quý vị luôn ủng hộ kênh của mình trong thời gian qua. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị và các bạn.